Trăng mờ trăng tỏ, sao bay sao dời. Gieo chi sầu đau gió bão, lỡ mai trả lại nước mắt thương đau. Dù rằng số kiếp long đong, nhưng lòng vẫn rõ đục trong dưới đầy. Bên nhau vượt qua từng cơn vất vả, có nhau đêm ngày muối mặn gừng cay. Cuộc đời mong manh, dòng đời xoay nhanh, giàu nghèo xin chớ đo lường. Một đời phong ba, một đời đi qua, ngậm ngùi biết bao buồn vui. Một đời phong ba, một thời đã xa, ngậm ngùi biết bao Mình có chuyện gì phiền trong lòng vậy? Có một việc xưa nay làm tôi bối rối hoài. Hãy nhớ tới, không sao ngủ được. Chắc mình cũng biết, tuy không phải là máu thịt, nhưng tôi thương thằng Hai như con ruột của tôi. Hơn 20 năm qua, tôi làm lụng cật lực, dùi đầu vắt óc là muốn có tiền dư. Trước là cho nó ăn học thành tài với người ta, sau là khi chúng mình trăm tuổi già, để lại chút đỉnh cho nó khỏi nghèo nàn cực khổ. Có như vậy thì tôi mới yên lòng. Nhưng nghĩ lại, sự suy tính đó thì được về phần tôi. Mà má nó nghĩ lại coi, thằng Hai nó có cha, cha nó lại giàu có. Lúc còn nhỏ thì giấu nó đã đành, bây giờ nó lớn khôn rồi, nếu không nói thì quấy với nó lắm. Bởi vậy mấy tháng nay tôi buồn lo hết sức, nhưng cũng đành thôi. Tôi tính chừng nào nó về, tôi sẽ kể hết chuyện ngày xưa cho nó hiểu. Thà là nó bớt thương tôi, chứ không muốn để nó trách tôi. Mình tính như vậy sao được? Mình không thương con nữa hay sao? Nên mình tính gây nỗi buồn rầu cho em. Cha nói là mình đó, chứ tôi không biết cha nào hết.
Tôi là cha, nhưng không phải là cha ruột của nó. Mình nói như vậy thì cũng như mình cầm dao cắt ruột tôi. Không, má nó đừng buồn. Việc tôi tính đó phải lắm. Tôi không muốn cho con ngày sau có chỗ trách tôi được. Chứ không phải tôi có ý muốn làm buồn cho má nó đâu. Tôi cũng biết mình không muốn làm cho tôi buồn. Nhưng mà chuyện xưa đã phai mờ hết rồi. Bây giờ mình bày ra, tôi vui sao được. Con đã nên người. Nếu mình giấu cội rễ, không cho nó biết cha ruột của nó, tức là mình đã dắt con mình vào con đường bất nghĩa. Cha ruột nó? Nên thân gì mà nói cho nó biết. Dẫu nên hay không nên thân, cũng là cha ruột của nó. Cha nó quấy là quấy với người khác. Nó là con, lẽ nào nó lại hờn cha nó? Cha nó bỏ nó, không thèm nhìn nó, không nuôi dưỡng nó. Cha nó ở như vậy, có quấy với nó hay không? Dầu có quấy, nó cũng không được phép trách. Huống chi cái quấy anh Ba Cam đã rửa sạch lâu rồi. Nếu mình còn giữ mãi trong lòng thì hơi hẹp hòi đôi chút. Người làm nhơ nhuốc danh giá của tôi, làm sao tôi quên được. Mình không nên cố chấp một cách thái quá như vậy. Cái lỗi của người ta làm ngày trước, có lẽ họ cũng đã ăn năn lâu rồi. Người như vậy có bao giờ biết ăn năn? Mình đã bỏ xứ hơn 20 năm, có gần gũi hay gặp mặt người ta lần nào nữa đâu mà xét đoán người ta cho được. Sự nhơ nhuốc của tôi đã che đầy Yên rồi. Bây giờ còn dở ra làm chi? Mình nghĩ lại coi, con mình có ăn học và đã thành ông này ông kia rồi. Bây giờ mình nói cho nó biết cái hư của mẹ nó ngày xưa. Bây giờ vì tình mẹ con, nó không nỡ xua đuổi. Xong nó kêu tôi bằng má. Nó cũng ngại miệng lắm chứ. Tôi xin mình hãy thương giùm phận tôi. Nếu vì cái hiếu nghĩa của con mà phạm phải cái danh giá của vợ, thôi thì nín lặng là hơn. Chứ biết làm sao bây giờ. Cái bụng của tôi xin phú cho trời đất hiểu. Tôi đội ơn mình lắm. Xin mình đừng tưởng cái bụng của mình không ai biết. Tôi biết lắm. Mà tôi nghĩ một mình tôi biết cũng đủ rồi. Dạ, xin mời.
đợi đi. Chị ba qua kia ra chỗ đó. Kính thưa bà con, hôm nay tôi mời quý vị tới đây là vì trước khi đi thi, tôi có vái cúng đất đai ông bà một con heo. Nay con tôi thi đậu và về tới đây, tôi xin cúng heo trả lễ để tỏ tấm lòng thành của gia đình chúng tôi. Mong quý vị hương chức cùng bà con cô bác trong làng chứng kiến. Nay con tôi Hoàng Kinh Lý thuộc ngạch Nam Kỳ ra mắt quý vị. Cha mẹ cho con ăn học, nay đã thành tài, cha mẹ mừng lắm. Tuy vậy, cha mẹ còn lo một chút nữa là lo kiếm vợ cho con. Má nó cần gì phải lo chuyện đó. Con mình làm ông kinh lý, thiếu gì chỗ tử tế gả con cho. Việc gì mà lo. Và lại tôi thấy con mình nó lớn rồi, hễ nó thích chỗ nào thì mình cưới chỗ đó cho nó. Cha nói vậy cũng phải, nhưng áo mặc sao qua khỏi đầu. Việc vợ chồng là việc hệ trọng, con phải để cho cha má định. Chứ có lẽ nào con dám tự quyền. Vậy cha má có chỗ nào phải thì con ưng, chứ con không dám cãi. Bây giờ con xin phép vào trong nghỉ. Lúc nãy con uống mấy ly rượu, con thấy hơi mệt. Để má lấy thuốc cho con uống. Không sao đâu má, để con chịu đựng cho quen. Mai mốt con đi làm việc, sống một mình cũng đỡ bỡ ngỡ. Con đã biết quan lớn bổ con về đâu chưa? Dạ, chưa có quyết định chính thức, nhưng quan lớn đã nói miệng cho con biết rồi. Ở đâu vậy con? Dạ, làng Vĩnh Lợi với Vĩnh Hữu, thuộc tỉnh Gò Công. Con chào cô. Chào Dượng. Chào cháu. Vậy mà ba con cứ sợ cô và Dượng không tới. Hôm nay là giỗ của bà nội con. Cô mà không tới thì có chết với ba mày. Con kêu mấy đứa nhỏ ra bưng cao trầu cam bưởi vô đi. Dạ. Cô ạ. Ủa, con Diệu ở đây còn chồng nó đâu? Thằng chồng nó mê say bài bạc, tiêu tan hết sự nghiệp. Tôi sợ nó phá lay tới gia sản con tôi, nên tôi bắt con Diệu về đây. Bữa hổm nhà tôi đi Gò Công về, thấy anh đi đóng bách phân đất. Anh mua sở ruộng nào đó vậy anh hai? Mua đất của Chánh Bái Quân bên ụ giữa. Anh mua mấy mẫu, giá nhiêu vậy? Ổng thiếu có 3.000 đồng, mà 4 năm nay ổng trả lời hoài trả vốn không nổi, nên ổng theo năn nỉ mua giùm. Cực chẳng đã nên phải mua, mặc qua. Không đầy 15 mẫu mà mua tới 8.000. Theo giá lúa bây giờ thì ruộng đó rẻ chứ đâu có mắc. Tuy là nói 8.000, nhưng mà 4 năm nay anh cho dai ăn lời hết 2.500, 3.000 rồi. Tính ra ruộng đó anh chỉ mua có 5.000 hay 5.500 chứ gì.
Cô tính kỳ quá. Cô nói như vậy, té ra tôi muốn đọa con bái quân hay sao? Tại ổng năn nỉ quá, cho tôi có thèm mua đâu. Từ ngày thằng Tí chết tới giờ, tôi rủ rệt buồn bã, hết muốn mua thêm ruộng đất nữa. Tôi chỉ còn 2 đứa con gái. Mua cho nhiều đặng ngày sau người dân họ ăn, chứ ít gì đâu. Anh nói vậy sao phải? Con nào cũng là con chứ. Anh có 2 đứa con gái là phước. Như vợ chồng tôi nè. Trời trời, không có một chút con nào hết đây thì sao? Thà là đừng có con như Dượng còn hơn. Chứ có con gái là thứ giống gì. Đó, con Diệu đó. Hễ vợ chồng tôi chết rồi chia ruộng đất cho nó, chồng nó đánh bài thua chừng 1 năm là hết chứ gì. Còn con Thục, chừng có chồng chắc cũng vậy nữa. Con Thục rồi sao? Tại mình lựa thứ gì đâu mà gả cho nên nó mới như vậy. Sao mình lại đổ thừa cho con? Còn lựa sao nữa? Anh chủ khoát là người giàu có, của ảnh còn hơn của mình nữa. Sau đó mình không cản rồi bây giờ mình lại nói tại tôi. Tôi là đàn bà, cản mình sao được? Sao lại không được? Chẳng bằng mình thấy anh Xu giàu có, mà lại có một đứa con. Mình muốn con Diệu ăn gia tài nó, nên mình mới xúi thêm đặng cho tôi gả chứ gì. Thôi, chuyện đã lỡ rồi. Ông đổ cho bà đổ cho ông làm chi? Rồi rầy rà trong gia đình. Tôi tiếc là tôi không có con. Chứ nếu có tôi chọn lựa hẳn hồi lắm. Cô lựa cách nào đâu? Cô nói tôi nghe thử coi. Trước hết chọn rể phải có học thức. Vì ở đời này không có học thức thua sút người ta lắm. Chọn học thức rồi á, phải chọn có nhân có nghĩa mới được. Chọn được 2 điều đó rồi á, thì xem hình thể của thằng rể, cho nó mạnh dạn. Bởi vì mình gả con cho đứa bạc nhược á, thì con mình suốt đời nó phải nuôi bệnh nè. Đó, chọn rể chọn như vậy đó. Không cần giàu sang, không cần nghèo hèn. Nghèo hèn mà nó ở phải á, thì quý gấp 100.000 lần. Giàu sang mà nó ở quấy ở hư. Cô nói nghe phải lắm. Lúc gả con Diệu thì vợ chồng tôi dụng tính. Còn con Thục đó, tôi giao nó cho cô lựa. Cô gả nó giùm cho tôi. Ý chị muốn gả cho hạng người nào? Cô gả chỗ nào, hễ cô ưng ý là tôi xuôi lòng. Không à, lựa chỗ phải thì đã đành, nhưng chỗ phải cũng theo thế. Nhà giàu có cái phải, mà làm quan cũng có cái phải. Vậy chứ con nhà giàu với người làm quan thì chị lựa chỗ nào? Ý thôi, tôi thất kinh con nhà giàu rồi. Tôi muốn gả con Thục cho mấy thầy, đặng được tưng tiêu cho khỏe thân nó. Cha chả, muốn phá hoại đó hả? Gả con cho nhà giàu, giàu nó có phá của thì nó có của cho nó phá. Chứ gả cho mấy thầy, họ không có của bán, họ phá gia sản mình cho mà coi. Mình gả con Diệu rồi, tới phiên con Thục tôi không có cho mình xía vô đâu. Nói chơi vậy thôi chứ gả chỗ nào cũng được. Tôi không đòi hỏi gì. Từ ngày thằng Tí chết rồi, tôi không cần thiết gì nữa. Có một chút con trai, mừng hết sức. Tính để gia tài cho nó. Sau này nó nối nghiệp mà cúng bái ông bà. Chứ 3 cái thứ con gái mà có nghĩa gì. Thằng Tí chết đó, không biết chừng lỗi tại anh. Sao mà tại tôi? Hồi đó anh có thằng con trai, anh không biết thương nó. Anh bỏ nó thân sơ thất sở. Ông trời ổng giận, ổng không cho anh có con trai nữa chứ làm sao. Chuyện chơi qua đường, làm sao chắc là con của mình được. Vậy chứ hồi sanh nó ra đến giờ, anh có thấy nó lần nào hay không? Không. Tôi thấy nó hồi nhỏ. Nó giống hệt anh như con đúc vậy. Cô này, khéo bày đặt chuyện. Nói thiệt chứ ai thèm đặt chuyện làm chi. Phải chi hồi đó anh nhìn mặt nó thì... Nhìn bất tử vậy sao được. Mà nhìn rồi má bài trẻ nó sanh vặt. Chịu sao nổi. Sanh vặt cái gì? Anh nhìn con mà thôi. Ai biểu anh nhìn mẹ làm chi mà sanh vặt. Tôi tiếc quá. Tôi biểu ông nhà tôi có vợ bé, đẻ con cho tôi nuôi, mà ông không có chịu. Vợ bé vợ mọn mà làm gì. Ông trời cho mình có con thì mình nuôi, còn không thì thôi. Chứ có con rồi nó hư, làm khổ mình chứ có ích gì đâu. Có con sao lại không ít? Ông này nó kỳ không? Trời trội như mình đây á, đến khi chết rồi á thì chó nó bơi mã chứ có ai đâu mà dãy.
Vậy cũng vậy mà không vậy cũng vậy. Hễ chết rồi thì thôi. Lo chỉ cho nó mệt. Cô biết mấy năm nay tụi nó đi đâu không? Tuổi nào? Tụi cai tuần bưởi. Thì tuổi nó đi mất mấy chục năm nay rồi. Anh muốn tìm hay sao mà hỏi? Hỏi cho biết vậy mà. Thôi mình nói chuyện khác. Mình ra ngoài nói chuyện với chồng con Diệu đi. Chào cậu Thôn. Chào Dượng. Ở nhà này tôi thấy chỉ có Dượng là người biết phép lịch sự tối thiểu. Người ta chọn Dượng làm hương chủ để lo việc làng là đúng lắm. Nhưng chọn cha vợ tôi làm hội đồng là sai. Dượng biết sau lưng ổng người ta nói sao không? Hội đồng thảo. Cậu ăn nói giữ miệng một chút, để ông Nghĩa nghe được. Ông buồn. Ông buồn kệ ông chứ. Tôi đánh bài, tiêu xài tiền bạc của tôi. Tôi chưa hề ngửa tay xin cha mẹ vợ tôi một đồng. Vậy tại sao hôm nay tôi nhớ ngày đám giỗ tôi tới cúng mà ông không thèm nói với tôi một tiếng? Dượng thấy ông làm vậy có đúng không? Thứ đồ khốn nạn, hết ruộng hết đất rồi mà cứ lo ăn nhậu hoài. Con Thục mà có chồng kiểu này chắc là tôi hết sự nghiệp này luôn. Không việc gì chị phải lo. Để tôi kiếm chỗ gả con Thục cho chị coi. Làm quan á, họ tới làng khó lòng lắm. Thằng Thôn. Dạ. Mày lo sắp xếp cho chu đáo, đừng để lôi thôi nha. Người ta tới làng bị quở đà. Dạ. Dạ bẩm cả, tôi đã sắp đặt hết rồi ạ. Nhà việc của mình rộng, quan kinh lý ở ngủ là phòng phía sau, còn làm việc á thì ở ngay đây nè. Tuy nhiên có một điều khó liệu là nhà khối của làng ta đang dở làm lại, chỗ đâu mà nấu ăn cho quan kinh lý đây? Cái đo kho dữ ra. Bây giờ tính làm sao? Bẩm cả, để chừng quan kinh lý tới, tôi sẽ tỏ việc cho ngài hiểu, coi ngài định lẽ nào. Còn nếu như ngài buộc nhà phải có nhà bếp, thì mình phải mướn đỡ một căn phố, chứ biết làm sao. Vậy thì được. Mày có nghe nói chừng nào quan kinh lý đến hay không? Bẩm không à. Mà trác quan lớn gửi lên đã 4-5 bữa nay rồi. Chẳng nay thì mai quan kinh lý sẽ tới, chứ không lâu đâu ạ. Chắc quan kinh lý tới kìa. Có phải ngài đây là... Tôi là kinh lý, có lệnh quan trên phái đến đây đặng đo điền thổ trong làng. Phải mấy ông đây là hương chức trong làng hay không? Dạ. Xin chào quan kinh lý. Làng có được trác của quan chánh bố, nên bữa nay nhóm sắp xếp chỗ cho ông ở. Đang bàn tính thì ông tới, thiệt may quá. Bác làm chức chi trong làng? Dạ, tôi làm hơn cả.
Té ra bác là ông cả à? Dạ. Tôi lên tình cờ mà gặp cả làng đây. Thiệt là may mắn. Xin bác làm ơn cho biết thôn trưởng là ông nào? Đây là Hương thôn viên. Và đây là Hương thân cao. Đây là Hương chủ khanh. Còn đây là Hương bộ chậm. Hai ông này sẽ làm phái viên cho quan kinh lý. Làng tôi được trác quan lớn thì lo các việc xong rồi. Duy chỉ có việc nhà khói là sửa chưa xong, nên không biết làm sao. Có chỗ nào cho bồi bếp của ông nấu nướng? Ôi, chuyện không hề chi. Tôi không có bồi bếp chi hết. Chắc là kiếm chỗ ăn cơm quán thôi. Dạ, ông không tính đem bà kinh lý theo hay sao? Chưa có bà kinh lý. Nếu ông biết ai muốn làm bà kinh lý, ông chỉ giùm thì mới có được. Thưa ông, tuy ông mới tới, công việc sắp đặt chưa yên, nhưng tôi xin phép thỉnh ông chiều nay qua nhà tôi dùng cơm chiều. Trước á là ông biết nhà tôi, sau á là nói chuyện chơi. Nếu ông chủ không mời thì tôi cũng xin với mấy ông đây cho tôi ăn cơm chiều nay. Bằng không tôi có chỗ đâu mà ăn. Nhà ông ở gần hay ở xa? Thưa gần, cách đây chừng 100 thước à. Đây là ban hội tề. Có mở mọi nhà không? Tôi có. Dạ mời. Tôi chào quan kinh lý. Chào bà chủ. Tôi mới lên tới là được ông chủ mời qua nhà ăn cơm. Tôi nhận lời mà không biết ý bà thế nào. Quan kinh lý đến nhà ấy là làm rỡ ràng cho tôi. Tôi mừng lắm. Mời quan kinh lý ngồi uống nước, tôi ra sau dạy bầy trẻ sửa soạn dọn cơm. Xin bà cứ tự nhiên. Dạ. Dạ mời. Tân, lại đây sát quan kinh lý đi con. Con ông đây phải không? Thưa, nó là cháu. Vợ chồng tôi không có con. Thay vậy tôi xin bớt một đứa con của em tôi để làm con nuôi. Té ra hai ông bà đây không có con. Dạ, thưa không. Không con thì nuôi cháu. Con cháu gì cũng vậy. Miễn nó nên thì được nhờ. Sắp nhỏ đã dọn cơm xong. Mời quan kinh lý sang đây dùng cơm. Dạ, xin mời quan kinh lý. Tôi mời bà chủ cùng ăn cơm luôn thể. Mời quan kinh lý cứ dùng cơm với nhà tôi. Tôi chưa đói, để tối rồi sẽ ăn. Không được. Nếu bà không ngồi thì tôi không dám ăn. Bà cứ coi tôi như em cháu, chứ đừng khách khứa chi hết. Kêu cả cháu nhỏ ra đây ăn, như ngày thường ở trong nhà mà. Vậy tôi mới chịu. Lấy thêm 2 cái chén nữa, rồi dẫn thằng Tân ra ăn luôn. Dạ. Vậy thì tôi ăn ngon miệng rồi. Bẩm, quan kinh lý chừng nào mới rước bà kinh lý lại đây? Hồi trưa, ông chủ có hỏi tôi câu đó. Tôi trả lời pha lẫn với ông chủ là chưa có bà kinh lý. Nếu ông biết thì chỉ giùm. Bây giờ bà lại hỏi. Chắc tôi cũng trả lời như vậy quá. Té ra quan kinh lý chưa định đôi bạn hay sao? Thưa chưa. Xin lỗi quan kinh lý. Không biết năm nay quan kinh lý được bao nhiêu tuổi? Tôi được 25 tuổi. Ông cụ với bà còn song toàn hay không? Cha mẹ tôi còn mạnh giỏi hết. Không biết quan kinh lý gốc người ở đâu? Tôi gốc gác sinh đẻ ở Bạc Liêu. Cha với má tôi đều ở dưới hết. Quan kinh lý có anh em đông không? Không. Cha với má tôi
Con mình tôi thôi. Ông bà cụ thiệt là nhân đức lắm mới được như vậy. Có lẽ năm nay ông bà cụ lớn tuổi rồi chứ. Thưa không, cha tôi gần 50, còn má tôi mới 40 mấy. Còn trẻ dữ à. Vậy là có phước lắm. Tôi chắc là ông bà cụ đang kiếm nơi đặt định đôi bạn cho quan kinh lý. Vậy theo quan kinh lý muốn kiếm vợ như thế nào? Muốn kiếm ở đồng hay ở tỉnh? Kiếm vợ thì lựa đức hạnh, tánh tình, chứ cần gì lựa chỗ ở. Quan kinh lý nói phải lắm. Nhưng con gái ở đồng nó chân chất thật thà, sợ không xứng đáng làm bà kinh lý. Tôi cũng ở đồng vậy. Tôi kiếm vợ là kiếm người nội trợ hiền, chứ không kiếm người làm bà kinh lý. Nếu ai muốn làm bà kinh lý mà ưng tôi thì chắc tôi không dám cưới. Dạ. Như lời quan lớn dặn nhờ, tôi đã hỏi, và chị này đây đã chịu nấu cơm quán cho quan kinh lý và người đi cùng. Cảm ơn ông nhiều lắm. Ủa chị Hai, đi đâu mà ghé vô đây vậy? Tôi đi chợ, luôn tiện ghé chơi. Nè chị Hai, tôi có chuyện này ngộ lắm. Tính ra nhà nói với chị thì chị vô đây may quá à. Chuyện gì mà ngộ? Chuyện quan kinh lý đến đo đạc điền thổ. Chuyện quan kinh lý đo đất mà ngộ cái giống gì? Tôi có 10 mấy mẫu ruộng trong làng, ổng không chịu đo hay sao? Ây, chị nóng quá. Để tôi nói cho mà nghe. Quan kinh lý này ngộ lắm. Mới 25 tuổi, ăn nói hòa nhã, dễ thương lắm, mà chưa vợ. Tôi muốn làm mai cho ổng cưới con Thục. Cô nói ông kinh lý mới lại, sao cô biết tuổi ổng và ổng chưa vợ nữa? Ê, ổng qua ăn cơm bên này. Tôi với ông Hương chủ hỏi thăm ổng có vợ hay chưa. Ổng cười ngất. Rồi cậy tôi với ông chủ biết chỗ nào thì làm mai giùm cho ổng. Hôm trước chị nói muốn gả con Thục cho người làm quan phải không? Vậy thì đúng rồi. Người ta làm quan, chứ không phải như thầy Thông, thầy Ký hay thầy giáo đâu. Ông kinh lý đó có giàu không? Trời ơi, mới quen ai mà biết gia đạo ổng được. Mà chị đã nhất định gả con Thục cho người làm việc quan, không cần giàu nghèo, thì chị còn hỏi việc đó làm gì? Không, thì hỏi cho biết vậy mà. Nếu người làm việc quan á mà cha mẹ giàu thì càng thêm quý chứ làm sao. Chứ cái thứ rễ sang mà nghèo, nó theo nó khẽ tiền mình, cũng khổ cho mình chứ. Chị đừng lo, ông kinh lý này hẳn hòi lắm. Không như cái hạng rễ mà chị nói như vậy đâu. Ông mới tới mà ông cậy cu với dượng làm mai cho ông cưới vợ. Cái cảnh học tóc đó làm cho tôi nghi ông điếm đàn quá à. Không có đâu. Ông nói pha lửng ngộ lắm, chứ có mồi miếng gì đâu. Tức quá. Tôi nói hễ chị thấy mặt và nghe ổng nói chuyện thì chị thương liền. Chị về nói chuyện với anh Hai đi, rồi tôi mời ổng qua đây có mà coi. Nói chuyện với nhà tôi làm giống gì? Ổng gả con Diệu không nên thân, thấy phát ghét. Gả con lấy chồng là định cuộc 100 năm cho con. Vợ chồng phải hiệp với nhau mà bàn tính. Chứ chị tự chuyện không bàn với ảnh, sao phải? Trưa rồi, tôi về kéo trời nắng. Để tôi về tính lại. Chị tính kỹ đi rồi trả lời cho mau mau. Nè, tôi nói thiệt, chỗ này xứng đáng. Mình làm mẩy, người ta cưới vợ khác thì uổng lắm. Biết rồi.
Chị hai. Sao? Chị tính được hay không? Tôi về nói với cha bầy trẻ rồi dò ý con Thục. Coi bộ con nhỏ nó chịu. Cầu lấy, chứ đợi giống gì mà không chịu. Hôm nay cô có nói hơi hơi cho ông biết hay chưa? Hôm rày ổng không có qua bên này. Mà anh với chị chưa trả lời. Ai mà dám vội vàng như vậy? Được à. Cô Khoan đã nói. Bây giờ cô tính cách nào cho vợ chồng tôi gặp mặt ổng nè? Có khó gì. Chị muốn gặp ngày nào không được. Tôi nói với ông chủ mời ông qua ăn cơm thì chị gặp chứ gì. Bữa nay là 20 rồi phải không? Cô với dượng chủ mời ổng 24 ta đi. Bữa đó hai vợ chồng tôi vô. Thôi tôi về. Bữa 24 mà sớm hay chiều? Sớm chứ chiều mưa gió tôi về cực lắm. Sớm mai không có được. Vì ổng đi đo đất cả ngày. Để tôi mời buổi chiều cho tiện hơn. Ráng đi chị ha. Thôi thì chiều. Vậy để tôi nói với ông Hương chủ mời. Chắc ông chịu thôi. Hôm nay tôi bận việc, không qua thăm ông bà chủ được. Thiệt tôi có lỗi nhiều lắm. Nay ông bà lại mời tôi ăn cơm nữa. Nếu tôi từ chối thì lỗi lại càng có lỗi thêm. Ông bà có lòng chịu cơm, có lẽ nào tôi không sẵn lòng chịu thất công cái miệng. Dạ. Xin ông làm ơn nói với bà chủ bữa 24 tôi để bụng trống qua ăn. Để làm vui lòng bà. Dạ. Anh hai, chị hai. Thưa cô. Con nhỏ bới tóc xệ quá. Vô đi cô bới lợi cho. Dạ. Ông chủ mời tôi ăn cơm chiều nên tôi về hơi sớm. Nghỉ mệt để ăn được nhiều, kẻo ông bà phiền. Dạ. Giới thiệu với quan kinh lý. Đây là ông Hội Đồng, anh ruột của nhà tôi. Anh ở ngoài làng Vĩnh Thạnh. Được biết ông, tôi lấy làm vinh hạnh. Dạ. Và giới thiệu với quan kinh lý. Dạ. Đây là bà nhà tôi. Ông chủ mời tôi ăn cơm mà không nói có khách khác. Tôi ăn mặc bê bối, thất lễ quá. Dạ, bẩm xin quan kinh lý đừng ngại. Đây là anh chị tôi chứ có khách lạ đâu. Dạ. Dạ, xin quan kinh lý cứ tự nhiên. Vậy thì may lắm. Ăn cơm mà còn được làm quen với ông, bà hội đồng nữa. Dạ. Vợ chồng tôi cũng rất hân hạnh được hầu quan kinh lý à. Dạ. Sao chị? Tôi không uống được rượu, hai ông dùng đi. Quan kinh lý không uống được nhiều thì uống ít, phải uống một chút. Đặng đói bụng mà dùng cơm. Thức ăn của bà chủ coi nấu đã thấy ngon miệng rồi, có cần gì phải uống rượu khai vị.
Phải không bà chủ? Nghe lời ông, tôi xin uống một chút. Nhưng từ rày sắp lên, ai mà chê tôi có tật rượu chè là tôi đổ thừa tại ông đó. Chị rót rượu đi. Hôm nay bà muốn cho tôi ăn nứt bụng hay sao mà dọn nhiều dữ vậy? Dạ bẩm quan kinh lý. Dạ thường thôi chứ có chi đâu. Bà giấu tôi. Trong nhà có việc chi đây? Bẩm không. Mời quan kinh lý dùng cơm. Trong nhà còn ai nữa? Mời hết ra đây ăn cho vui. Dạ bẩm không còn ai nữa. Hồi nãy tôi thấy có ai thấp thoáng trong kia nữa mà. Bẩm con cháu tôi, con của anh chị đây. Dạ. Mời dạ, cổ ra ăn luôn thể. Nó mắc cỡ, không có chịu ngồi đâu. Thôi để nó ở trỏng ăn với mấy thằng nhỏ tôi. Người nhà mà mắc cỡ cái nỗi gì. Nãy giờ tôi quên đứa nhỏ đó nữa chứ. Nghe nói ở Bạc Liêu đất tốt nên họ giàu lắm. Dạ thưa, giàu là người ta, chứ tôi đâu có giàu. Cha mẹ tôi có vài chục mẫu đất, làm đủ ăn thôi. Vài chục mẫu là giàu rồi. Thưa, ở đây ruộng đất hẹp nên ít chục mẫu cho là giàu. Chứ ở dưới tôi ruộng đất rộng, có mấy ngàn mẫu mới dám khoe là giàu. Bẩm quan kinh lý, ông ở nhà có làm chức gì không ạ? Ông thân tôi làm làng, làm hương sư. À, làm hương sư à? Dạ. Dạ. Tôi nghe cô chú nói quan kinh lý có một mình, không có anh em chi hết. Quan làm việc đổi đi xa, chắc ông bà ở nhà buồn lắm. Cái bà này. Buồn thì chắc rồi, nhưng ở đời phải lo làm ăn, chứ biết sao bây giờ. Cha với má tôi còn mạnh. Để tôi. Chừng nào già yếu rồi thì tôi phải về mà nuôi dưỡng. Lúc này ruộng gặt hết rồi, chắc ông bà rảnh. Tôi tưởng quan kinh lý nên mời ông bà lên trên lúc này thì tiện hơn. Ông nói phải lắm. Để bữa nào tôi viết thơ. Yeah. Tôi mời quan kinh lý bữa nào qua nhà tôi chơi. Cho biết. Dạ. Lúc này tôi đi chơi chưa được. Vậy hả? Thôi để khi khác. Dạ, mời quan kinh lý dùng thêm. Dạ đủ rồi. Dạ. Sao? Coi được không chị? Được lắm. Tôi nói người dễ thương lắm mà. Bây giờ tính làm sao đây? Gả thì gả chứ làm sao. Vậy để mai mốt tôi nói với ổng. Ông chưa thấy con Thục, biết ông có chịu hay không mà nói. Thì tôi nói ổng ra nhà, chị sẽ cho coi mặt. Ông coi rồi ông chê, mình liệu làm sao? Giống gì mà chê, tôi liệu được mà. Ổng chê, mình mắc cỡ lắm chứ. Tôi muốn cô đừng nói gì hết. Cô Dượng rủ ổng vô nhà chơi. Tôi cho con Thục ra vô thường. Nếu nhìn thấy, chừng về cô dọ ý ổng. Chịu thì cô làm mai. Phải, chị tính như vậy hay lắm. Thôi để ít bữa tôi biểu ông chủ mời ổng. Hễ ổng chịu thì tôi cho chị hay, để mình cùng chuẩn bị. Được á, được á.
À, ông chủ, may dữ không? Vô đây. Ông vô đây. Ông vô xử giùm tôi cái vụ này một chút. Ông Hương Bộ phiền tôi là sao không nhận tiền. Nếu bà có lý thì tôi cứ lấy tiền, chứ có hại gì đâu. Ông là hương chủ, ông phải xử ông Hương Bộ sao? Chứ nếu mà dung thứ là hại trong làng lắm. Cái tục ở ta phần đông là như vậy đó. Có việc á thì đem tiền đút lót, quấy cũng lo mà phải cũng lo. Không có tiền á thì không ưng ở trong bụng. Ông phải làm sao cho mấy ông quan đây đừng thèm lấy tiền thì hay hơn. Chứ biểu dân đừng lo tiền sao được. Dạ, có phải ai cũng như ông vậy đâu. Còn chú Hương Bộ, chú làm làng mà đem mối mang như vậy á thì quấy thiệt. Xong cái đó cũng là phong tục của mình xưa nay. Nếu làm tội Hương Bộ này thì phải làm tội cả ngàn, cả muôn Hương Bộ khác mới công bình. Cái phong tục gì tệ hại vậy? Phải làm sao chứ, để như vậy thì xã hội làm sao tân quá được. Vậy chứ làm sao? Đời tiền bạc mà. Thôi, chuyện đó bỏ đi. Tôi có chuyện này ngộ, tôi thuật lại cho ông chủ nghe chơi. Hồi nãy ông Hương Thôn nói có cô nào ở chợ, cổ cứ đi qua đi lại nhà Việt mà bẹo tôi. Ôi, nhỏ đó mà kể gì? Quan Kinh Lý là bậc sang trọng, dễ nào lấy con nhà nghèo hay sao? Để tôi làm mai con gái bà cả cụ, có hơn trăm mấy điền, giàu nứt vách. Quan mà vô đó hả? Thì nó... Còn ông Hương Thân cãi lại là con gái ngoài chợ lịch sự hơn. Bẩm ông, chuyện 200 đồng bạc tôi không quấy, nhưng ông nói tôi chịu lỗi. Chứ còn chuyện này ông cho tôi quấy thì ức lắm. Ông chủ nghĩ coi, con bà cả cựu giàu có, còn con chú Tiều bán bánh in, nghĩa lý gì đâu mà nói chuyện. Nhưng con bà cả xấu lắm. Ôi, đời này á, có tiền giàu á thì xấu cũng tốt, còn không tiền á, giàu tốt cũng xấu. Xấu hay tốt mà làm giống gì? Vợ xấu là vợ của mình, còn vợ lịch sự là của thiên hạ. Nói như anh vậy, muốn có tiền thì đuôi hay cùi cũng được hay sao? Nhưng con nhỏ có đuôi hay cùi gì đâu. Không đuôi cùi, nhưng xấu xí kịch cỡm, không có xứng với quan Kinh Lý. Thôi, xin hai ông đừng cãi nhau nữa. Tôi đang kiếm vợ, mà nghe hai ông bàn cách chọn vợ thiệt tôi ngán quá. Ý hai ông không hợp với tôi chút nào hết. Kiếm vợ phải tìm người có đức, có hạnh, chứ có tiền có sắc mà làm chi. Phải không ông chủ? Hôm nay tôi tới đây là có ý định mời quan Kinh Lý, chú Nhật đi ra Vĩnh Thạnh chơi. Ra nhà ông hội đồng phải không? Dạ phải.
Hai ông bà cứ mời hoài, không đi thì có lỗi, mà đi thì ai làm việc? Chủ nhật ông nghỉ, đi chơi mà hại gì? Ngày thường đi đo, Chủ nhật phải vẽ bản đồ chứ. Việc nhà nước, chừng nào rồi lại không được. Làm gì phải lo cho mệt. Nói như ông vậy sao phải? Tôi tuy ăn lương nhà nước, nhưng tiền đó là tiền của dân. Làm quan mà cắm câu, đứng chờ ngày lãnh lương là có tội với dân. Làm quan ít ai nói như ông vậy lắm. Làm quan phải giữ cho tròn phận sự chứ. Giữ phận sự thì ngày thường làm việc hẳn hoi, còn chủ nhật là ngày nhà nước cho nghỉ thì phải giải lao chứ. Lẹ lên đi, cứ cà rề cà rề cà rề. Hai đứa này là con của anh hội đồng. Dạ, anh chị chỉ có hai đứa này thôi, không có con trai. Dạ mời. Dạ mời. Nhà ông tốt và rộng, mà không có con trai, thiệt là uổng. Ai mà được làm con trai nhà ông chắc là sướng lắm. Tôi có một đứa con trai, nuôi nó tới 19 tuổi rồi. Nó lăn đùng ra chết. Rủi dữ không? Mà ông còn may mắn, ông còn có hai đứa con gái. Chứ ông chủ đây không có đứa con gái nào hết. Thứ con gái có cũng như không. Con lớn tôi gả chồng rồi. Thằng chồng nó chơi cờ bạc. Nó nói không được, nó giận nó về đây. Còn con nhỏ này, họ đi hỏi mấy chỗ rồi. Má nó cưng nó lắm. Dục vặt chưa chịu gả. Dạ, mời quan kinh lý dùng nước ạ. Quan kinh lý ra nhà chơi, thiệt anh chị hai tôi mừng lắm. Hai ông bà gặp quan kinh lý có một lần vậy mà về khen hoài à. Nên cậy ông nhà tôi làm sao cũng phải mời quan kinh lý ra nhà chơi một chuyến. Tôi thấy ông hội đồng bà hội đồng có lòng mời tôi hoài. Nếu tôi không đi thì tôi có lỗi. Bởi vậy tôi phải ráng. Chứ thiệt công việc của tôi nhiều lắm. Dạ, mời quan kinh lý. Dạ mời. Mời quan kinh lý dùng tự nhiên. Dạ mời quan kinh lý. Thưa cô, tôi không biết uống rượu. Xin cô cho tôi một ly nước lạnh. Cảm ơn cô lắm. Nếu ông không dùng rượu thì để tôi lấy nước suối. Lấy nước suối cho quan dùng đi con.